Mô. Okay, ready? San je je dan zo je jo na la chan je bar de dan ja ge zun je da ge je zo je ge zun nan je rô lai bên chờ san je rô bai yo san je chưa đại thôi je cho nam la chân chơi par de dan cha zuen je da ge ja zo je ge zo nan je ro lai pen je san je de pai jo san je che da zo je jo nam da chan chơi par de da ne cha zuen che da ge jen so je ge so nan je ro lai pen je san je de bai sho mai nam ga dai nyan be sen je tan je de wa dan de ve ja dan de ba shu je dong e da dong e je ja dan da wa shu je dong e me be de wa dan ne da wa shu je ye ren ja dan ye dan da ve da yom la ne ba shu je ma nang ga da yan be sen je dan je de wa dan de ve ja da dan ba shu je dong er dai dong er je je dan da ba je dong e me be de wa dan ne da wa je nye ren ja dan ye dan da ve dan yo lai ne ba je mai nang ba dan yan de sen je dan je de wa dan de ve ja da dan ba je dong e dai dong e je ja dan da wa je dong e me de de wa dan da wa je ye ren ja dan ye dan da da nyam la ne ba je jan za wa da zhui jie xia ba da jie ze ya ran guo xie so wa ye ge wa zhuan zhe da ge jie sha ba
Tan je zo ba xian jue jie ma wo zai xie ge jie jue xie me do zhang re ra len xie nia de jian ban de san jie jie lai me de per wai ye 如果难在现的这白说，我个的吧，在边的人那满着了，板的咋做啊？先觉难觉三八的落叶接着接得吧，接将的么的吧也接将我落过的所。当归都结下结日酸中，新疆嘛到对结光元宝，四结龙宝在外结表克，小结结不结龙骨双杂，都天天结的罗那罗当，二八嘛拉结结干不把，不摸着个结按着工，感觉了嘛能结到中结都能的那知道当觉得了嘛老婆老爷就说算了，算了，人家说我老王天天同去准备给来做。Okay, good morning, dear my friends. And today we will continuously discuss on the 14 root downfalls or samayas. So today we are on the 7th, yeah, the 7th samayas. It says to disclose the secret teachings to thinking beings who have not fully matured is 7th. Actually, there are some particular thinking beings who are not allowed to listen to secret Tantra teachings. They are, for example, people who have broken Tantric samayas in a serious way because of wrong view. Then after they have not confessed for a single moment, and they don't even have the intention to confess. If we teach secret parts of Tantra to them, it will not be of any benefit to them because they still will give rise to more wrong views. So that's why they are not permitted to receive secret Tantric teachings. Okay. Yeah, it's okay. Okay, sorry. It's okay. Okay. Thầy gửi lời thương chào toàn thể anh chị em đạo hữu. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục tìm hiểu về 14 giới phạm căn bản. Lần trước là chúng ta đã đi qua 6 giới phạm rồi. Hôm nay chúng ta sẽ đến giới phạm thứ 7. Đó chính là lộ mật pháp cho người chưa thuần. Lộ mật pháp cho người chưa thuần thì ở đây là những người mà chưa tinh thuần, những người chưa đầy đủ căn cơ. Thì có một vài hữu tình được xếp vào là chưa đủ căn cơ hoặc là chưa đủ tinh thuần để có thể thọ nhận được giáo pháp bí mật hoặc là mật pháp. Thì chẳng hạn như là người mang nặng tà kiến, những người mà mang nặng tà kiến và với cái tà kiến đó họ đã hủy phạm giới nguyện một cách nghiêm trọng và họ không chịu sám hối hoặc là họ không sám hối ngay lập tức. Thì đối với những người như vậy thì mật pháp sẽ không đem lại bất cứ một lợi lạc nào mà chỉ khiến cho họ thêm nặng cái tà kiến của mình thôi. Và do đó đối với những người như vậy thì chúng ta không thể nào lộ mật pháp ra được. If we do teach them, then we incur the 7th downfall. Usually, Vajrayana is secret, and whether it is secret or not depends on the practitioners. Practitioners who have heard Vajrayana method teachings, if you can arouse pure perception,
And if you can arouse enthusiasm, then you will understand through your practice. And then the secret of Vajrayana isn't the secret for any of you. Như vậy thì đối với những người chẳng hạn như là thầy vừa mới nêu, thì những cái trường hợp đó nếu mà chúng ta chia sẻ mật pháp cho họ thì nghĩa là chúng ta đã phạm vào cái giới này rồi, chúng ta đã mắc phải giới phạm căn bản thứ 7. Thì chúng ta thấy cái chữ mật pháp có nghĩa là giáo pháp bí mật, giáo lý bí mật, và cái bí mật này nó còn tùy thuộc vào từng người. Thì đối với những người mà đã tinh thuần rồi, những người mà có tri kiến thanh tịnh, những người có lòng nhiệt thành với giáo pháp và có tâm tu đạo chân chính, thì đối với những người như vậy thì có thể tu được mật pháp. But when some people hear Vajrayana teachings, they feel uncomfortable. Uncomfortable means a wrong view or the wrong kind of doubt. One kind of doubt is thinking, what is this about? And you are willing to learn something. This doubt is fun. But another kind of doubt is to think that doesn't seem true. Maybe you haven't completely decided, but you already think it is probably not true. Và chúng ta sẽ thấy có những người mà khi mà họ nghe mật pháp, khi mà họ tiếp cận với những giáo lý bí mật thì họ cảm thấy rất là khó chịu. Đó một phần là do tà kiến, một phần là do họ nghi hoặc, họ đang phân vân không biết là đây là giáo lý gì, đây là giáo lý như thế nào. Thì đối với giáo lý của Đức Phật thì đôi khi cái việc mà chúng ta hoài nghi một chút nó cũng là tốt, nhưng mà đôi khi nó đến từ cái việc là cái căn cơ của chúng ta nó chưa tinh thuần, nó chưa đủ để chúng ta có thể tiếp nhận được những giáo lý bí mật này. In the circumstance of hearing about mandala and all of the Yadam deities filling this universe and so on, and especially hearing about non-duality, if you are thinking maybe not, if you have that kind of doubt, then that means it is kept very secret from you. That means you make it secret by yourself. Và khi mà chúng ta nghe những giáo lý hoặc là những cụm từ chẳng hạn như là mandala, rồi chúng ta nghe về bổn tôn, chúng ta được dạy rằng là chư bổn tôn tràn đầy khắp cả vũ trụ, rồi những giáo lý về bất nhị vân vân, thì nếu như mà chúng ta cho rằng là chúng không thực sự như vậy, hoặc là chúng không biết chắc là như thế hay không, thì chúng ta hãy giữ những cái nghi hoặc đó cho chính mình. The next is the at Samaya. It says to abuse one's own aggregates, the embodiment of the five Buddhas is at. Và bây giờ sẽ đến giới phạm thứ 8, đó chính là tổn thương tự thân 5 Phật Đà. Tức là tự thân của chúng ta là hiện thân của 5 vị Phật. Our five aggregates are the five family Buddhas. For instance, our consciousness is Akshobhya, and our feeling is Ranasambhava, and aggregate of perception is Amitabha, and the aggregate of formation is Amoghasiddhi, and our body is Vairocana. Thì ở nơi cơ thể của chúng ta chúng ta sẽ thấy ở nơi bản thân chúng ta có 5 uẩn, thì tương ứng với lại 5 Phật. 5 uẩn của chúng ta sẽ tương ứng với 5 Phật tuần tự như sau. Thức uẩn sẽ tương ứng với A Súc Bệ Như Lai, thọ uẩn sẽ tương ứng với Bảo Sinh Như Lai, tưởng uẩn sẽ tương ứng với A Di Đà Như Lai, hành uẩn tương ứng với Bất Không Thành Tựu Như Lai, và sắc uẩn sẽ tương ứng với Tỳ Lô Giá Na Như Lai. Then our inner sins, perceptions are the 6 bodhisattvas. For example, eyes are
Bodhisattva Akasangarbha. Ears are Vajrapani. Nose is the Earth Bodhisattva Shittikapa. Tongue is Avalokiteshvara. Body is Bodhisattva Vishkambin. And then the mind is Manjushri. Và tương ứng với 6 căn của chúng ta sẽ là 6 vị Bồ Tát. Tuần tự như sau. Mắt của chúng ta là hư không tạng Bồ Tát. Tai của chúng ta là kim cang thủ Bồ Tát. Mũi của chúng ta là địa tạng vương Bồ Tát. Lưỡi của chúng ta là quán thế âm Bồ Tát. Thân của chúng ta là trừ cái chướng Bồ Tát. Và tâm của chúng ta là văn thù Bồ Tát. And then each and every chakra has yidam deities, and every channel and node has yidam deities. Và đồng thời cái hệ mạch của chúng ta, các cái hệ thống luân xa của chúng ta sẽ tương ứng với các vị bổn tôn. In brief, there are 42 peaceful yidams and 85 herukas. 42 peaceful yidams and 58 herukas, and all of them are in our body. Nói một cách ngắn gọn thì 42 vị hộ Phật an bình và 58 vị hộ Phật phẫn nộ, tất cả đều vân tập ở trong ngay chính bản thân chúng ta. On the crown chakra, in its 10 directions, there are different guardians. And then in the heart chakra, it also has outer, inner, and secret, and other. In the 10 directions, everywhere there are yidam deities. Chẳng hạn như là ở luân xa đỉnh đầu của chúng ta thì sẽ là hướng ra về 8 phương. Thì 8 phương đó sẽ đại biểu cho các vị hộ pháp của 8 phương. Rồi luân xa tiên của chúng ta cũng sẽ phân ra các thứ lớp ngoài, trong và mật của 10 phương. That is how our body is full of yidam deities. Và đó là lý do tại sao chúng ta nói rằng là thân này là trụ xứ của chư Bổn Tôn, của chư hộ Phật. If we do not recognize this, we think this is in ordinary body, and if we have this perception, then we can break samaya. Cho nên nếu như chúng ta không nắm được yếu điểm này, chúng ta chỉ nghĩ đây là chỉ là một cùng bất quá, chỉ là một cái xác phàm thôi, thì với cái ý niệm như vậy chúng ta sẽ rất có thể mắc phải giới phạm này. This body is really a mandala of yidam deities. That's where Lord Jigten Sunggu said in the fivefold Mahamudra, if the stronghold of unchanging ground is not seized in one's own body, the king of the deities, the court of modern darkness, will not convene. So persevere in the yidam of the body. Như vậy chúng ta thấy rằng là thân này của chúng ta chính là mandala, chính là nơi vân tập của chư hộ Phật. Thì giống như là sư tổ Sĩ Tenzin đã nói trong những giáo lý liên quan đến 5 nhánh đại thủ ấn, rằng là nếu nền tảng không vững chắc ở nơi trong thân của chúng ta không nhận biết đây chính là trụ xứ của vua, của các vị bổn tôn, của nữ vương, của các vị Phật mẫu, thì chúng ta chẳng thể nào mà có thể nắm được yếu lĩnh. The yidam is the root of siddhis, and the guru is the root of blessings. They are the our way of practice, and they are the result of our practice. So this samaya is very, very important. Và bởi do bổn tôn chính là gốc của tất cả mọi thành tựu, thì cũng giống như là bậc đạo sư chính là gốc của tất cả cội phước lành. Cho nên khi chúng ta nói về đạo sư và về bổn tôn, thì đây chính là những pháp hành chính yếu của chúng ta. Và điều đó khiến cho giới phạm này là một trong những giới phạm vô cùng nghiêm trọng. Next is the ninth samaya. It says,
To doubt the pure nature of phenomena is the ninth. Và tiếp theo ở giới phạm thứ 9 là chúng ta hoài nghi chư pháp vốn thuần tịnh. We said that over 5 aggregates are the 5 family Buddhas, and the channels are mandalas of Yidam deities, and that the 6 sins, outer and inner, are the male and female bodhisattvas. Thì ở đây chúng ta nhận diện là 5 uẩn chính là 5 vị Phật. Hệ thống kinh mạch của chúng ta chính là mandala của chư tôn, và 6 căn bên trong cũng như bên ngoài chính là các vị Bồ Tát nam và các vị Bồ Tát nữ. We don't make them like this artificially. It is natural. Like the sun's ray have different colors naturally, or when the sun and the rain come together, the rainbow appears naturally. Thì đây không phải là điều mà chúng ta cố gắng, chúng ta tưởng tượng ra, mà nó chính là cái tự tánh bổn nhiên, tức là một cái gì đó nó thuộc về tự nhiên rồi. Nó giống như là ánh mặt trời bình thường chúng ta không thấy gì cả, nhưng mà nếu như các tia sáng mặt trời cùng chiếu và cùng lúc đó có những cái cơn mưa thì chúng ta sẽ thấy được 7 sắc cầu vồng. Cho nên là chuyện 7 sắc cầu vồng nó là hết sức tự nhiên. Especially our mind is the Dharmakaya, but some doubt that it is Buddha mind and think it is just taught as skillful means. Và tâm của chúng ta chính là pháp thân, và tất cả những cái niệm tưởng của chúng ta đều có thể dùng để làm phương tiện cho mình. But inherently there is nothing like all of these qualities in it. Especially our ordinary mind is non-conceptual mind, or non-duality, or Dharmakaya. And if some doubts these, then this is the 9th downfall of Samaya. Và bởi do tất cả mọi sự vốn chẳng thực có, và tâm của chúng ta vốn dĩ là vô niệm, vô tướng, là bất nhị. Cho nên nếu như chúng ta mà hoài nghi tất cả những điểm này thì đây chính là giới phạm. The reason we call it breaking Samaya is that whenever you break Samaya, then you cannot make qualities arise from Buddha nature. You already have Buddha nature. The only thing you have to do is purify the temporary obscurations. Và khi mà chúng ta nói đến hai chữ phạm giới, có nghĩa là khi mà chúng ta mắc phải cái giới đó hoặc là mắc phải vào cái điều đó, thì chúng ta không thể nào hiển lộ ra được những cái phẩm chất tự nhiên của tánh giác hoặc là của Phật tánh. Và do đó cái nhiệm vụ của chúng ta đó là tiêu trừ đi những cái che chướng. But instead, if you create extra obscurations, then you break Samaya. That's why Lord Jigten Sunggun said in the Fivefold Mahamudra, if the cloud masses of thoughts have not subsided within the spacious sky of the nature of our mind, plants and stars of twofold knowledge will not shine. Và nếu như mà chúng ta so persevere in this non-conceptual mind. Và nếu như mà chúng ta thay vì là chúng ta tiêu trừ đi chướng ngại, để tiêu trừ đi cái lớp che chướng, mà chúng ta lại tạo thêm cái lớp che chướng, thì như vậy đó là một cái hình thức mà chúng ta đã phạm vào cái giới nguyền rồi. Giống như sư tổ Jigten Sunggun đã từng nói trong những cái giáo lý về năm nhãn đại ấn, rằng là nếu như mà những cái áng mây, những cái đám mây phàm niệm, tức là những cái đám mây mà phàm niệm mà vẫn chưa tan, thì bầu trời quang đãng của giác tánh và mặt trời sáng tỏ của tánh không chẳng thể nào chiếu sáng được. Twofold knowledge is the Buddha's omniscience. We all have this knowledge, but we have to purify our obscurations. And if we keep pure Samaya, then it will help us to shine our twofold knowledge for the sake of all mother sentient beings.
Thì thực ra thì hai phương diện trí tuệ của chánh trí của Đức Phật, tức là chánh biến tri, thì luôn luôn hiện diện ở trong chúng ta. Nhưng mà vì chúng ta còn phải làm là tiêu trừ che chướng, và nếu như chúng ta có thể giữ giới nguyện một cách thanh tịnh thì chúng ta có thể thực sự đạt đến được chánh biến tri. The next Samaya is the 10th. It says to maintain loving relations with the evil drawers is regarded as 10th. Và giới phạm thứ 10 đó chính là đồng hành thân cận với bạn dữ. It is very unlikely for us to commit this non-virtue because it would be difficult for us to have enough Bodhicitta for those kind of living beings who are suffering. Thì khi mà chúng ta đọc đến cái giới này, chúng ta sẽ thấy đây là một điều không có dễ làm, bởi vì chúng ta chưa có đầy đủ Bồ Đề Tâm để chúng ta trải tình thương đến cho hết thảy muôn loài. When we have heard about the serious wrongs that they commit, then it's very hard for us to generate bodhicitta. This downfall is more related to higher practitioners, those who have more power. Thì khi mà chúng ta nghe về những người bạn dữ, tức là những người mà làm ra những điều mà nó không đúng đắn, thì đối với bản thân chúng ta sẽ rất khó để có thể khởi nên Bồ Đề Tâm hướng về họ. Thì thường là chỉ có những bậc hành giả mà đã có một cái công phu tu trì nhất định ở những cái căn cơ bắt đầu tương đối là cao thì mới có khả năng khởi nên Bồ Đề Tâm đối với những đối tượng như thế này. In any case, the enemies of the teachings destroy the Dharma and they criticize the three jewels. They rob monasteries' wealth. They criticize the Mahayana vehicle. They harm the Guru and they destroy others' practice and criticize Vajrayana. Never, not even for a moment, does not bodhicitta or compassion arise in them, and they have a wrong view of cause and effect. Thì chúng ta sẽ thấy là đối với những người như vậy thì họ sẽ thường là phỉ báng tam bảo, trộm cướp của tăng bảo, rồi đi hãm hại đạo sư của mình, rồi tổn thương gây bất hòa trong tăng đoàn, vân vân. Thì đối với những đối tượng này sẽ rất là khó để chúng ta có thể khởi nên Bồ Đề Tâm hướng về họ. So these kinds of people are the objects of wrathful practice, not peaceful practice. As I mentioned, to conquer them through wrathful practice is only for the higher practitioners. Và đôi khi họ còn là những người mà có tà kiến về nhân quả nữa. Thì để có thể thực sự chế phục được những đối tượng như thế này, chế phục được những hữu tình như thế này, thì giống như lúc nãy thầy đã có chia sẻ là chúng ta cần, cái vị hành giả cần phải ở một cái cấp độ cao thì mới có cái oai đức để chế phục được. In the Vajrayana, it said, for instance, if you conquer someone through wrathful practice, then you need the ability to bring them to happiness afterward. Và một trong những giáo lý của Kim Cương Thừa có nói rằng là nếu như buộc phải dùng những cái bộ pháp hung nộ để mà chế phục các hữu tình này, thì cái mục tiêu sâu rốt vẫn là đem đến cho họ cái sự an lạc và hạnh phúc. For example, Milarepa once went to Marpa's disciple, Ngolo Chudar. His name is Ngolo Chudar. To receive teachings, because Marpa did not give him teachings. Then Ngolo Chudar asked him to make a hill, because his disciples who had come from far away, on their way, some robbers had taken their offerings, which they did often. The robbers lived in a small village, and Milarepa made it a hill and made it held there and
This hail killed many birds. Then it destroyed their field because they were farmers. When Milarepa saw these, he saw the dead bodies of birds. He regret. He gathered the birds' died bodies and brought them to Bodhicitta. Có một câu chuyện mà thầy muốn chia sẻ về thời của Đức Milarepa. Thì có một lần Đức Milarepa đến gặp một người đệ tử khác của Đức Mapa, đó là Bodhicitta. Thì bởi do là cái giáo lý này ngài chưa có nhận được từ sư phụ Mapa của mình, cho nên ngài đến ngài gặp cái vị này để nhận giáo lý. Thì vị Ngô Lô này nói rằng là giống như là một cái lễ vật, Đức Milarepa cần phải làm mưa đá để xử lý một nhóm cướp, để một nhóm cướp sống lại tại một cái vùng đó, và nhóm cướp này đã lấy đi cái phần cúng dường, cho nên là bây giờ phải xử lý nhóm cướp này. Và Đức Milarepa đã làm một trận mưa đá. Thì sau khi cái trận mưa đá đó quét qua cái vùng đó, thì Đức Milarepa mới nhận rằng là có một vài những cái con chim ở trong cái vùng đó cũng đã bị cái trận mưa đá này tổn thương và chết đi. Thì Đức Milarepa đã đem xác của chúng đến gặp Bodhicitta. Milarepa said to Bodhicitta, I come here for Dharma practice, but I killed many birds. So what should you do? He put birds' dead bodies in front of him, and then Bodhicitta snapped his fingers, and all the birds fly away. Và Đức Milarepa đã rất là đau buồn. Ngài đã nói với lại Bodhicitta rằng là con đến đây là muốn học pháp, nhưng mà con lại giết nhiều chim đến như vậy. Thì khi mà Đức Milarepa đặt xác những các cái con chim đó ở phía trước mặt của Bodhicitta, thì Bodhicitta búng tay một cái, tất cả những con chim sống dậy và bay đi. Likewise, the example to show when you are ready to do this kind of practice is when you recite some mantras and visualize some yidam, and that makes an apple fall off the apple tree onto the ground, and then you recite mantras and visualize again, and that will put that apple back from the ground to the branch of the tree. When you have that kind of power, then you will be ready to do Rathavul practice. Như vậy thì ở đây từ cái câu chuyện đó, thầy muốn nhắn nhủ với chúng ta rằng là chỉ khi nào mà chúng ta có được một cái công phu tu trì nhất định, khi chúng ta đã thực sự sẵn sàng, chúng ta có cái năng lực chúng ta quán tưởng và trì chú, chẳng hạn như là quán tưởng và trì chú để cho táo rơi từ cây xuống mặt đất, và khi mà chúng ta lại tiếp tục quán tưởng và trì chú thì táo lại từ mặt đất quay trở về cây. Nếu như chúng ta có thể làm được như vậy thì chúng ta hoàn toàn có đủ khả năng để chúng ta dấn thân vào những pháp phẫn nộ. Don't misunderstand and think we are practicing our Rathavul deity, so we are doing Rathavul activity. It's not like that. That kind of activity is very restricted to very higher practitioners. Và ở đây chúng ta đừng hiểu lầm cái việc tu phẫn nộ nghĩa là chúng ta phải có hành vi hung bạo. Chúng ta phải hiểu rằng là tất cả những cái pháp tu hung nộ, các pháp tu mà hùng mạnh, các pháp tu phẫn nộ chỉ dành cho những cấp bậc hành giả thuộc cấp cao, những bậc hành giả thực sự đầy đủ căn cơ. Lower practitioners who try to do it may be able to harm someone. For instance, they could destroy someone's life, but then they would not be able to liberate them into a pure land afterwards. Còn người mà chưa đủ căn cơ mà đã vội dấn thân vào những pháp mà hung nộ rồi, thì đôi khi do chưa đủ căn cơ chúng ta sẽ mang tâm chúng ta hãm hại, hoặc là chúng ta chẳng hạn như tước đi mạng sống của người khác, nhưng lại chẳng hề có đầy đủ khả năng, chẳng hề có đầy đủ đạo hạnh để đưa cái tâm thức của người mà chúng ta vừa giết về tịnh độ. If they cannot do that, then they are not ready to practice Rathavul activities.
But when you do have that power and a higher ability, if you see someone doing those kinds of evil actions, then you have to conquer them. Và nếu như chúng ta không thể làm như vậy thì chúng ta thực sự chưa đầy đủ căn cơ để có thể tu được những pháp phẫn nộ. Còn nếu mà chúng ta có đầy đủ căn cơ rồi thì khi mà có người làm ác thì chúng ta có thể hiển lộ cái oai đức để chúng ta chế phục họ. Otherwise, if you don't do it, maybe because they are your best friend or your relative or close to you, so you just practice a little compassion and let them go, just leave them be. This breaks samaya and is the 10th downfall. Can you repeat that? I don't understand so much. Otherwise, if you don't, if you don't practice wrathful activity, because you see someone say evil actions, but you don't practice wrathful activity because they are your friends. Thì ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta phải đầy đủ cái khả năng để chúng ta có thể tu pháp phẫn nộ và chúng ta chế phục được. Còn nếu như đó là người bạn thân của mình, đó là người thân của mình và chúng ta chưa đầy đủ căn cơ, chúng ta chỉ mới có thể tu được một vài những cái pháp an bình thôi, thì chúng ta tốt nhất là hãy rời xa họ, hãy tránh xa họ. But if you are not a higher practitioner, you still try to practice wrathful activities like these, then it will possible it harms you in this life and the next life, rebirth in lower realms. Còn nếu như chúng ta chưa phải là một hành giả thuộc căn cơ bậc cao mà chúng ta vẫn cứ chấp mê bất ngộ, cứ muốn tu những cái pháp phẫn nộ, thì phần nhiều là chúng ta sẽ tự tổn hại chính bản thân mình, không chỉ đời này mà còn cho đời sau, và sau cùng sẽ đẩy chúng ta vào trong các cõi thấp. Compassionately practice wrathful yadam deities is not wrathful activities. Và nếu như chúng ta tu những pháp phẫn nộ với một cái tâm từ bi đủ lớn thì các cái pháp tu đó không phải là pháp hành hung bạo. However, we are not engaged this 10th samaya, so the best way to over practice is compassionately practice wrathful deities and peaceful deities, but we don't harm other beings. That is best. Cho nên là đối với lại giới phạm thứ 10 này thì tốt nhất là chúng ta hãy trưởng dưỡng tâm từ bi của mình, đừng bao giờ nuôi niệm tổn thương hay là hãm hại chúng sinh, và chúng ta cần phải trưởng dưỡng bồ đề tâm của mình, trưởng dưỡng lòng từ bi của mình, như thế là tốt nhất. The 11th samaya says to conceptualize phenomena that are without names and labels is 11th. Và giới phạm thứ 11 là nặng lòng chấp thủ nơi vạn pháp. This regarding ordinary perception and concepts, we think, oh, this is right, this is wrong, this is a tree, this is a house. We have the perception that everything is solid, but everything we perceive is inherently emptiness. It doesn't truly exist. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái từ khóa chính là chấp thủ, tức là chúng ta nặng lòng chấp thủ. Chấp thủ có nghĩa là chúng ta cứ khăng khăng là cái này thì mới đúng, cái kia thì là sai, cái này thì là cái nhà, cái kia thì là cái cây. Có nghĩa là chúng ta dính mắc vào trong cái mê lầm của mình mà chúng ta không tỉnh thức, không nhìn nhận ra đó là mê lầm. Chẳng hạn như là tất cả các pháp vốn dĩ là không, nhưng chúng ta lại chấp vào đó và cho rằng là chúng thật có. So we have to realize this, especially the practitioners of Vajrayana. We have to realize emptiness, and it is best to have a pure perception. Và nếu mà chúng ta là một hành giả kim cang thừa chân chính thì chúng ta cần phải thấu suốt và tánh không, và phải trưởng dưỡng tri kiến thanh tịnh.
All this environment is the mandala, and all thinking beings are male and female Yidam deities. Chúng ta còn phải nhìn nhận tất cả sự vật hiện tượng chính là mandala của bổn chư tôn, và tất cả những người nam sẽ là những vị Phật phụ, tất cả những người nữ sẽ là những vị Phật mẫu. Even our anger and other five afflictive emotions transform into the wisdoms. For instance, we purify them. That means we transform anger into mirror-like wisdom. Pride transforms into equanimity wisdom. Attachment transforms into discriminating wisdom. Jealousy transforms into all-accomplishing wisdom. And ignorance transforms into the Dharmadharma wisdom. Và lúc bấy giờ thì chúng ta sẽ chuyển hóa năm độc thành năm trí. Chẳng hạn như là tâm sân sẽ chuyển hóa thành đại viên cảnh trí. Tâm kiêu sẽ chuyển hóa thành bình đẳng tánh trí. Tâm tham sẽ chuyển hóa thành diệu quán sát trí. Tâm đố kỵ sẽ chuyển hóa thành sở tác trí. Và vô minh, tâm vô minh sẽ chuyển hóa thành pháp giới thể trí. If we can transform them into the wisdoms, and we can see everything with the pure perceptions, but if we still fixate on our realizations and our experiences, then that is what this samaya deals with. Và nếu như mà chúng ta không chuyển hóa năm độc thành trí, thì có thể là chúng ta sẽ cố gắng nhìn nhận, chúng ta có thể thực hiện là chúng ta cố gắng nhìn nhận mọi thứ bằng pháp nhãn thanh tịnh, tức là chúng ta nhìn bằng con mắt thanh tịnh, thì đó cũng là một cách để chúng ta có thể giữ được cái phần này. That's why we don't want to fixate over realizations. This is real happened often. When we have some good sign or some good experiences, suddenly we fixate on it. So this is not correct. Và như vậy thì chúng ta cần phải hiểu cái mấu chốt ở đây là chúng ta không có chấp thủ, không có dính mắc. Không chấp thủ là không dính mắc. Cụ thể chẳng hạn như trong quá trình mà chúng ta tu học, chúng ta sẽ có một vài cái kinh nghiệm thế này, một vài cái kinh nghiệm thế kia, hoặc là thậm chí chúng ta có thể thấy cái này, thấy cái kia, nhưng mà bởi do chúng ta biết được là mình không dính mắc, cho nên là chúng ta hoàn toàn xa lìa, không còn chấp thủ vào tất cả mọi thứ mà chúng ta thấy. Telopa gave these instructions to Naropa. Son, you will not be bound by appearances, but you will be bound by fixation. That's where you cut fixation. Và có một cái lời dạy của Đức Telopa dành cho Đức Naropa rằng là: này thiện nam tử, sắc tướng chẳng thể nào trói buộc được con, chính cái tâm nặng chấp thủ sẽ trói buộc con, và do đó cái mà con cần phải buông đó chính là tâm chấp thủ của mình. In the Vajrayana way, sometimes we fixate on our higher view and some special experiences, and at that time we have to be careful. This is something very important. And then how to cut the fixation is in the Ganges Mahamudara, it says, when you relax in unaltered natural state, the bonds are released and you are undoubtedly freed. Và ở trong Kim Cang Thừa thì thường là chúng ta sẽ dính mắc vào những cái chấp thủ về tri kiến, tức là cái cách nhìn nhận của mình, hoặc là về kinh nghiệm, tức là những gì mà chúng ta trải nghiệm. Thì vào những lúc đó chúng ta phải hết sức thận trọng, bởi vì đây chính là một cái những cái thời khắc rất là quan trọng đối với chúng ta. Thì làm sao chúng ta có thể cắt đoạn được những cái chấp thủ này? Giống như là một cái giáo lý về Đại Thừa Ấn đã nói rằng là khi ta tự tại trong tánh giác như nhiên, thì tất cả mọi ràng buộc chẳng thể nào dính lấy thân ta. And then the 12th, the Samaya, it says to cause discouragement in those who have faith is 12th. Và giới phạm thứ 12 đó chính là khiến người tín tâm bị thái chuyển.
This refers to those who are raped for practice, especially the Vajrayana and who have enthusiasm to practice the Dharma, especially the transit vehicle. Thì ở đây là cái người mà tín tâm á, thì chúng ta nói đến chung tất cả những người tín tâm, những người có tín tâm với giáo pháp của Đức Phật, những người có tín tâm với lại giáo pháp của Kim Cương Thừa. This means that if we don't like Vajrayana and someone else has the enthusiasm and is especially ready to practice Vajrayana, then if we mislead them or discourage them from practice, then this is the 12th downfall. Chẳng hạn như là bản thân chúng ta không thích Kim Cang Thừa thì thôi, khi mà chúng ta thấy có người nào đó, người đó muốn tu Kim Cang Thừa, muốn học về Kim Cang Thừa, và thực ra thì người đó đã đủ cái căn cơ để học rồi, nhưng mà mình lại làm cho họ thoái chuyển, mình làm cho họ bị thối thất cái tâm của họ, cái đạo tâm của họ, thì lúc bấy giờ chúng ta đã mắc vào giới phạm thứ 12 này. To mislead them means, for example, speaking deceptively or dishonestly. Thì chúng ta làm điều đó như thế nào? Chúng ta bằng cái việc là chúng ta nói những cái điều nó không thật, hoặc là điều hư dối về giáo lý để cho họ bị thoái chuyển. Then next is the 13th Samaya. It says, as for the Samayas not attending to how they are acquired is 13th. The 13 is can you repeat that? As for the Samayas not attending to how they are acquired is 13th. Okay. Và giới phạm thứ 13 đó chính là buông lung phóng dật, không giữ giới. In the Vajrayana practice, there are many things related to the Samaya substances. For example, the Damaru, Bel, Kilaya, and the Mandalas, and all depending on different tantric practices. Thì ở trong Kim Cang Thừa chúng ta sẽ thấy có rất là nhiều thứ liên quan đến giới nguyện, tức là ngoài mặt giới nguyện, bản thân giới nguyện, thì còn có những thứ đại biểu cho giới nguyện, chẳng hạn như là chuông, chày, trống lễ, tất cả mọi thứ. So if you already to use them but don't use them, this also cause broken samaya. Chẳng hạn như khi chúng ta dùng chuông, chày hoặc là trống, tất cả những thứ có liên quan đến giới nguyện, chúng ta dùng mà chúng ta lại không gìn giữ, thì nó cũng có nghĩa là chúng ta đã mắc phải giới phạm này. And then sometimes during the third and the fourth empowerments, at that time there is a practice to engage with the secret concert. So if you have reached that stage, if you don't engage at that time, then this is also the 13th downfall of Samaya. Và ở đây có một phần sẽ có liên quan đến cái vấn đề là tu phối ngẫu. Thì chẳng hạn như là chúng ta đã là người có đầy đủ những cái căn cơ để có thể tu được phối ngẫu rồi, nhưng mà chúng ta lại từ chối, thì đó cũng là một cái việc mà chúng ta sẽ dính mắc vào giới phạm này. But there is a right time for everything. I mean, if you are ready to practice that, then you have to do that practice. But if you are not ready, then you shouldn't do it. This is a very important. Nhưng mà điều đó không phải là có nghĩa là chúng ta tự thấy là mình đủ căn cơ rồi thì mình cứ nhào vào mình tu. Thực ra cái việc đủ về căn cơ nó sẽ hội tụ rất là nhiều, chẳng hạn như là đúng ngày, đúng giờ, đúng thời điểm mà chúng ta cần phải bước vào trong cái pháp hành đó, thì chúng ta buộc lòng phải bước vào, chúng ta buộc phải bước vào. Còn nếu như mà chúng ta chưa đầy đủ căn cơ mà chúng ta lại nghĩ rằng là mình đầy đủ căn cơ, thì nó cũng là một vấn đề rất là nghiêm trọng.
However, this 13th is also not mentioned over lower capacities of practitioners and our newbie practitioners. Thì dù sao thì ở phần mà này, chẳng hạn như cái phần lúc nãy thầy có nói đến phối ngẫu, thì nó không có dành cho những hành giả ở căn cơ bậc hạ và căn cơ bậc trung, nó chỉ dành cho những hành giả căn cơ bậc cao. Next is the 14th Samaya. It says to disrespect to women who are the nature of wisdom is the 14th downfall. Và giới phạm thứ 14 đó chính là khinh miệt người nữ bổn chánh trí. Women are our mothers. They are the seat of our compassion, and inherently they are the wisdom of emptiness. Thì chúng ta phải hiểu rằng là người nữ sẽ chính là hạt giống của lòng từ bi, mà sâu xa hơn sẽ là hạt giống của chánh trí, hạt giống của sự tỉnh thức về tánh không. In relative truth, they are the Nirmanakayas of Tara, and they are the Sambhogakaya of Vajrayogini, and the Dharmakaya of Pranjana Parimita. Về phương diện tục đế mà nói, thì tất cả người nữ đều là hóa thân của Đức Tara, đều là báo thân của Kim Cang Hợi Mẫu, và đều là pháp thân của Bát Nhã Phật Mẫu. And other Buddhas and Bodhisattvas and Yidam deities, if you look down on them, then this is the 14th downfall, especially if they are about to be Cho nên là tất cả chư Phật và chư Bồ Tát đều từ các vị Phật mẫu mà hóa sinh ra. Do đó nếu như mà chúng ta mà khinh miệt người nữ thì chẳng khác nào chúng ta khinh miệt chư Phật và chư Bồ Tát. If we look down on them because we cannot see their abilities, or the only reason we look down on them is because they are women, then this is the 14th downfall. Và nếu như mà cái việc mà chúng ta khinh miệt người nữ chỉ đơn giản là chúng ta nghĩ rằng là họ là nữ giới không quan trọng, thì đó chính là chúng ta dính phải hoặc là mắc phải giới phạm thứ 14 này. In the Suttarayana, where we say all mothers thinking beings, and then in the Vajrayana practice, we have to see all females who have compassion, they are Dakinis, and male who have compassion, they are compassion Buddha. So we don't want to look down them. Về mặt hiển giáo, nếu mà với góc nhìn của hiển giáo thì tất cả những người nữ đều là mẹ hiền chúng sinh. Còn về cái góc nhìn của Mật giáo thì tất cả người nữ đều là hiện thân, đều là hóa thân của các vị Phật mẫu. Cho nên chúng ta không thể nào khinh miệt được. If we do not break these 14 samayas, then all tantric vows are included in these 14 samayas. Và nếu như mà chúng ta gìn giữ không dính mắc phải giới phạm thứ 14 này, thì chúng ta cũng đồng thời giữ tròn được tất cả các giới phạm còn lại. And if we break one of these 14, that means we are breaking our tantric vows. For that reason, we have to be careful. Và nếu như mà cũng ngược lại, nếu như mà chúng ta dính phải giới phạm thứ 14 này, thì cũng đồng nghĩa chúng ta dính phải tất cả các giới phạm từ đầu tới giờ. Cho nên chúng ta phải hết sức cẩn thận. Actually, some of the vows are very hard to keep purely, but what we can do is we can purify right after our mistakes. Thì khi mà chúng ta nghiên cứu về 14 giới phạm này, chúng ta sẽ thấy có một số giới phạm thực sự rất là khó giữ cho chu toàn. Như vậy thì chúng ta có thể làm như sau, đó là khi mà chúng ta lỡ phạm thì chúng ta cần phải thực sự sám hối. Tantric practitioners have a special way to be purified. Lord Jigten Sunggung, as well as the Buddha and other masters said that if you break a tantric vow during the day, you should confess by night time.
Và sư tổ Sĩ Tạng Simgen cũng rất giống như là rất nhiều những bậc thánh giả, những bậc đạo sư đã từng nói rằng là nếu như mà trong ngày chúng ta lỡ phạm giới thì vào buổi tối chúng ta cần phải thực hành pháp sám hối. If you break a vow at night time, then you should confess it during the next day, something like that. Hoặc là nếu như mà ngày hôm nay chúng ta phạm giới thì ngay hôm sau chúng ta phải sám hối. Even if you have broken it about an hour ago, confess right away. So this is how we can keep 20 vows purely. Và nếu mà có thể gọi là tốt nhất đó là ngay sau khi mà chúng ta phạm giới, chúng ta không có chờ, vừa phạm xong là sám hối ngay lập tức, thì chúng ta có thể thực sự được tịnh hóa giới phạm đó. Otherwise, it is quite hard to keep these vows clearly or purely. So we have to keep these 14 samayas purely, and then we can say we have a pure Vajrayana samaya. Và nếu như chúng ta không làm như vậy thì chúng ta khó mà có thể chu toàn được trong việc giữ giới. Do đó mà chúng ta cần phải lưu ý 14 giới phạm này để chúng ta tránh xa 14 giới phạm này. Và như vậy chúng ta mới có thể giữ được cái giới nguyện của mình trong bậc thừa. Okay, then conclusion of samayas, and then the last line says, when these are abandoned, the mountains accomplishments will surely be attained. I, revel and relinquish degraded and broken samayas of body, speech, and mind, and their fundamental and auxiliary aspects, and every downfall arising from thoughts, together with their maze of defilements. Please bestow your blessing that they be cleansed and made pure. That last part. Yeah. Thì cái phần cuối ở trong cái bản văn về 14 giới phạm mà thầy đọc, đại ý là khi mà chúng ta không mắc phải những giới phạm này, tức là chúng ta gìn giữ và không mắc phải những giới phạm này, thì dần dần thành tựu sẽ xuất hiện với chúng ta. Và chúng ta cần phải hết sức lưu ý trong từng cái hành vi ở nơi thân của mình, trong từng lời nói ở nơi khẩu của mình, trong từng ý nghĩ ở nơi tâm của mình, để chúng ta tránh xa hết tất cả những giới phạm này. Và có như vậy thì cái dòng ân phước gia trì của truyền thừa mới không gián đoạn. So the Yadam deities are the root of siddhis, and the Guru is the root of blessings, and then our relation with them is samaya. The main samaya is that all of these 14 samayas should be combined with Bodhicitta. If we have Bodhicitta, then basically we have our samaya. Và bởi vì bổn tôn là gốc của thành tựu, đạo sư là cội gốc của ân phước lành, và cái sự kết nối giữa chúng ta cùng với đạo sư của mình và bổn tôn của mình, chúng ta gọi đó là giới thệ. Và 14 giới phạm căn bản này tất cả đều hội tụ ở nơi Bồ Đề Tâm. Chỉ cần chúng ta gìn giữ được Bồ Đề Tâm thì nghĩa là chúng ta gìn giữ được các giới phạm này. When we take vows and samayas, we should take them through Bodhicitta. And when we practice with these samayas, we should practice with Bodhicitta. And when we dedicate, we also do it through Bodhicitta. Khi chúng ta thọ nhận giới nguyện, chúng ta sẽ hướng về Bồ Đề Tâm. Khi chúng ta gìn giữ giới nguyện, chúng ta sẽ giữ với Bồ Đề Tâm. Và khi chúng ta hồi hướng, chúng ta sẽ hồi hướng với Bồ Đề Tâm. When we make mistakes or do something to harm our samayas, we confess with Bodhicitta. So if we combine everything with Bodhicitta, everything is excellent. Và khi mà chúng ta lỡ phạm giới hoặc là chúng ta lỡ tổn hại giới nguyện, thì chúng ta cần thực hành sám hối với Bồ Đề Tâm. Và chỉ cần với Bồ Đề Tâm, tất cả mọi thứ là thù thắng. Okay, that's all. So now we will do dedicate.
with our Bodhicitta, please generate Bodhicitta, okay? Và như vậy là xong cái phần bài giảng của thầy về 14 giới phạm căn bản. Bây giờ chúng ta sẽ hồi hướng, và thầy có nhắc lại là hồi hướng với Bồ Đề Tâm. In Tibetan or Vietnamese? Yes, Tibetan, please. O su nan de ye dan je se quan ye to ne nye ge zha na ban je de jie ga nan je ba lon zhuo ba ye si ben zo le zhuo wa lai ma gong gan sang war so wan de jo de ge zhen ren war so wan de zhe le dai xin jie bar so wan de lai ma dan zha wan me bar jian jie lo Jam ba ba ge jia dan jam ba da gun de zan bo de yan de yan de dai gun jie jie so da lo jie ge wan de da dan jie ra de san jie ge san ye pe qian lai da quan ye men je dan pe qian lai da gen de me jian de pe qian lai jie jie dan hui jie mo lai zhe bai shu da dan guan de tan jie jie de san de sa bai da ye be ge be za wan de da dan sen jie tan jie nier de la na me par yang zu be jian jie ren bo jie do ba jiu jie xie jia gen zai gun jian jie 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 din de ne la wan du ban zhe gong ba ren jian ba jie den ba xian de ba xie zhe ge de zang guan ben zhen zhe jie jian zhe sen zhe ren bo jie ma jie ban nam jie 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 ba nyam ba me ba yang guan ne gong de be wa yu. Thank you so much, you all. Thank you so much, Tupana. Thank you. Do you have a time if someone have any question? Yes, I have time. Actually, I am going to teach another, but I have a little time. So of course. Okay, so I will ask about like for 3 questions. Cả nhà ơi, mọi người có câu hỏi gì không ạ? Chúng ta có giờ khoảng 3 câu hỏi. Ai muốn hỏi gì thì có thể để chúng con mở mic lên. Ai muốn hỏi gì thì tự mở mình lên hỏi nha.
A Di Đà Phật, con xin phép hỏi anh thánh nhân dục dịch cho em được không ạ? Ok. Con đọc cái giới thứ mật nguyện thứ 2 là sao lãng giáo lý của chư Phật ý, có nghĩa là mình hoặc là không tuân theo lời chư Phật dạy, hoặc là phạm giới biệt giải thoát, hoặc các giới khác thì cũng là phạm mật giới thứ 2. Thì theo ý con hiểu là khi mình mặc dù cái giới đầu tiên mình giữ là ví dụ như ngũ giới chẳng hạn, là không phải thuộc về mật giới, nhưng mà mình vi phạm thì không tuân theo lời Phật dạy, hoặc là vi phạm các giới ngũ giới chẳng hạn, thì vẫn là xét vào cái vi phạm thứ 2 của 14 mật giới này, phải không ạ? Có nghĩa là bản chất là khi mình phạm các ngũ giới thì khi mà mình là một hành giả kim cương thừa thì mình vẫn là phạm cái giới thứ 2 trong cái 14 mật giới này, không có phải không ạ? Okay. So his question is that as for the second downfall, it means like we do not follow the teachings of the Buddhas. For example, if we do not keep the vows of refuge, although the vows of refuge, when we take as though we receive the vows, like five vows of refuge, if we do not keep them, does it mean that we are the same as the second downfall? If we receive the refuge vows and the 5 vows, if we will not keep them, then it is also same as a break samaya, as second downfall, right? Yeah. Yes. This actually all the vows are including samaya. So yes. Okay. Thì câu trả lời của thầy là đúng như thế đó em. Tức là nếu mà mình nhận cái giới nguyện quy y á, tức là mình đó chính là lời dạy của chư Phật, mà mình lại không gìn giữ những cái giới nguyện quy y đó, thì có nghĩa là mình đã phương hại đến lời vàng của chư Phật rồi. Thì điều đó đồng nghĩa với việc là chúng ta đã dính vào cái giới phạm thứ 2 đó rồi. Dạ, vâng. Con xin phép một câu này nữa được không ạ? Vì là liên quan đến giới nguyện thứ 14 ấy, là A Di Đà Phật, tức là đối với là khinh chê người nữ thì mà mình có quan điểm là đánh giá làm phái nữ, mình có cái thái độ coi thường về phái nữ, hay là nếu như mà trong cái sinh hoạt và mối quan hệ hàng ngày mình có cái thái độ đối với một người nữ cụ thể thì có được coi là một cái khinh chê người nữ nói chung hay không? Vì là hay là mình có quan điểm mà hạ thấp giới nữ nói chung thì mới được xét vào vi phạm giới 14 này, hay là mình có một cái đối với một đối tượng cụ thể của một người nữ, ví dụ như là bạn là gái của mình, hay là vợ của mình, hay con gái của mình, thì cái đấy đối với một cá nhân cụ thể thì có được mà mình có cái lỗi với họ với một cá nhân người nữ một cụ thể thì có được xét vào cái giới 14 này không? So in regards of the 14th downfall, look down on the female. So this is the female in general or in particular? For example, girlfriend, mother, or female in general? General, yes, general. And of course then particular. Okay. Thì cái giới 14 và khinh miệt người nữ á, thì người nữ nói chung chỉ cần là người nữ, bất kể người đó là ai, mà mình có thái độ khinh miệt người đó, có tư tưởng khinh miệt người đó, nghĩa là mình đã dính vào giới phạm thứ 14. A Di Đà Phật. Vâng ạ. Xin hỏi một câu ạ. Hello ạ. Xin hỏi một câu ạ. Xin thầy giảng sâu thêm về cái pháp tu bổn tôn ạ, vì có rất là nhiều người là tu vào bản bổn tôn hung nội ạ. Nhưng thầy có vẻ như là lúc nãy thầy giảng về pháp tu bổn tôn hung nội, xin thầy có thể giảng sâu hơn được không ạ? This is about the wrathful deity practice. So can you give us some more teachings on the wrathful deity practice? And I read one question here, another same. It's like, how can we know that we are at this level of practice the wrathful deity? How can we know that we are able to, that we have this capacity to practice the wrathful deity? We can practice wrathful deities with our compassion and bodhicitta
But wrathful activities means then there are, I think we will not engage yet. So when we reach a very, very higher level, as well as in the Sutrayana, some Bhumis, and Vajrayana, there are some higher realizations. Only that time then it was possible. But that is very rare, not often occur that. Thì về cơ bản thì khi mà chúng ta nói đến tu bổn tôn phẫn nộ thì chúng ta cần phải tu với Bồ Đề Tâm và lòng từ bi. Đó là cái điểm cơ bản nhất, tức là Bồ Đề Tâm và lòng từ bi của chúng ta. Nhưng mà ở đây thầy mong chúng ta hãy chậm, tức là chúng ta hãy từ từ. Đương nhiên là hiện tại chúng ta có thể tạm gọi là tu bổn tôn phẫn nộ, nhưng mà chúng ta phải hết sức cẩn thận, bởi vì để mà gọi là dấn thân vào trong pháp tu phẫn nộ, chúng ta cần phải có Bồ Đề Tâm vô cùng sâu xa, cần phải có sự tỉnh thức nhất định, mà đôi khi chỉ những bậc Bồ Tát có được sự tỉnh thức nhất định ở một vài những cái địa thì mới dễ dàng dấn thân vào pháp tu bổn tôn. Okay. How can we dedicate the mind? Thầy ơi, cho con hỏi một câu hỏi được không vậy? Dạ được, dạ được. Nhờ anh thông dịch giùm thầy giùm ha. Cảm ơn rất là nhiều. Trường hợp của ba của Diệu Tiên á, thì mới vừa qua đời được 4 ngày. Thì trong cái lúc ba qua đời á, ở nhà có hậu niệm cho ba, và trước khi đó trong thời gian ba bệnh thì cũng có hướng dẫn ba tu tập. Và khi ba mất á, thì về cái cơ thể, về cái xác á, thì đã không có, rất là dịu và rất là ấm toàn thân không có chỗ nào lạnh hết trong suốt 7 tiếng. Thì theo mình học của giáo lý Ba Đô á, thì cơ thể của người mất á, thì phải có một cái lỗ, một cái điểm để mà thoát ra. Nhưng mà cái này không có chỗ nào lạnh hết, toàn thân ấm, dịu và ấm hơn cái lúc mà mới tắt thở. Coi như càng ngày càng ấm lên dần á. Dạ. Và rất là dịu, rất là mềm mại, rất là hồng hào, và ông ra đi với một nụ cười rất là mãn nguyện. Dạ. Rất là tươi, rất là thẳng, nhẹ nhàng, và trong tiếng niệm Phật của con cháu. Nhưng mà không hiểu sao mình học cái giáo lý Ba Đô lại không thấy cái nào đúng hết. Cho nên là mình có cái sự là giống như là hơi thắc mắc, hơi hoang mang, không biết ba mình đi về đâu, mà tại sao không có một cái điểm nào để thoát ra hết, không có một cái lỗ nào, 9 lỗ mà không có một lỗ nào thoát ra hết, toàn thân tất cả mấy mươi người trong gia đình con cháu để mà rờ hết khắp cơ thể của ba, thì chỗ nào cũng nóng hết, mà đặc biệt là càng lúc thì lúc đầu khoảng 4 tiếng đồng hồ có rờ thử một lần, tại vì y tá tới ở để mà kiểm định đó. Kiểm định. Và thời tiết ở bên Mỹ bên đây rất là lạnh. Và cái nhà hoàng á thì họ yêu cầu là mình phải mở toang cái cửa sổ ra, chứ không có được đóng cửa sổ lại để giữ cái hơi lạnh cho ông đó, chứ nhang khói trong nhà nó bay ra nữa. Thì lúc đầu thì không có mở cửa sổ, đến nhà hoàng yêu cầu mở cửa sổ thì mở ra. Lúc đầu cơ thể ba thì chỉ hai bên gò má nó hơi chút xíu mát thôi, hơi lạnh thôi, còn toàn thân thì ấm. Nhưng mà lúc mở cửa sổ á, gió nó vô á, đó là khoảng 40 độ F. 40 độ F. Chị thì ơi, cả chị nhà ai cũng xin phải lỗi áo ấm. nha. Cho em ngắt lời một tí, xin chị tóm tắt câu hỏi đó, tại thầy không có nhiều thời gian đó chị. Thì như vậy thì ba em thì sẽ đi về đâu, tại vì không có một cái điểm nào lạnh trong cơ thể hết, tất cả đều ấm hết toàn thân, thì em không biết phải đi về đâu. Trong giáo lý Ba Đô thì không có học, không thấy cái nào đúng hết. Okay, so her question is that after her father passed away, and after like 8 hours or so, 8 hours, then when they touch the body, the whole body is warm,
The whole body is still warm, and there is no cold area. So she would like to know, in accordance with the Buddha teachings, there must be a hole where the consciousness will go out. So now the whole body is warm. So at which door that the consciousness will go out? This actually, there are two kinds of consciousness, gross and subtle. So when gross consciousness separate from the body, then still some have subtle consciousness. That's where someone practice poor, so they have to be careful. Someone still remain this subtle consciousness in the body. So the remain warm is since still that her father has a subtle consciousness in the body. It's very possible, but what I can say is, because when we have consciousness in our body, we have warm. Thì cái câu trả lời của thầy ở đây là khi mà chúng ta nói về thức thì chúng ta sẽ có thức thô lậu và thức vi tế. Thì khi mà một người giống như là trút hơi thở cuối cùng á, thì cái thức thô lậu của người đó sẽ rời khỏi thân xác, nhưng mà cái thức vi tế thì vẫn còn ở bên trong. Và do đó đối với lại những hành giả Phoa, tức là những hành giả mà tu pháp túng thức, thì phải hết sức thận trọng ở đoạn này, bởi vì cơ thể nhìn thì như đã chết rồi, nhưng mà thực ra cái thức vi tế vẫn còn ở bên trong. Và việc mà cơ thể của ba mà vẫn ấm thì điều đó nó có nghĩa rằng là cái thức vi tế vẫn còn ở trong thân của ba mình chứ chưa có đi ra ngoài. Cho nên là đây là cái điểm mà cần phải phân biệt giữa thức thô lậu và thức vi tế. Dạ thầy ơi, cho con hỏi thầy. Dạ, cảm ơn. Dạ. Anh đợi một chí, tại vì vẫn còn có 2 câu hỏi á, 2 câu hỏi mọi người nhắn trên cái chat á. Dạ, chánh nhân sau trước. So there's 2 questions in the chat box. The first is, how can we dedicate with the Bodhicitta mind? The first question, how can we dedicate Bodhicitta mind? May my merits, practices benefit others. Thì có câu hỏi của chị Vân là làm thế nào để chúng ta có thể hồi hướng với Bồ Đề Tâm. Thì câu trả lời của thầy là hãy phát ra một cái nguyện đem công đức này, công đức từ những việc lành mà con đã làm, hướng về hết thảy hữu tình chúng sinh. And the second question is, when we break the Samaya vows, so is there any specific purification practice that we can use? Oh, yes. Actually, outwardly, you recite the 35 confessional Buddhas, and then inside confession is a Vajrasattva practice is best. And then also you practice self-empowerment, the samadhi practice. And then also you meditate Mahamudra, they will purify all of this breakage somewhere. Yeah. Có một câu hỏi là khi mà các pháp mà sám hối khi nào mà vi phạm giới nguyện thì chúng ta có thể tu pháp sám nào? Thì pháp sám sẽ có bên ngoài, bên trong, và bí mật và thâm mật, tức là tối mật. Bên ngoài đó chính là chúng ta trì tụng các bản văn như là sám hối 35 vị Phật, đó là pháp sám bên ngoài. Pháp sám bên trong là kim cang tác đọa. Pháp sám bí mật đó chính là tu pháp tự quán đảnh, tu về cái pháp gọi là tự quán đảnh, tự gia lực. Và tối mật, vô thượng mật đó chính là chúng ta thiền định về đại thủ ấn. Khi chúng ta thiền định thâm sâu về đại thủ ấn thì tất cả những cái lỗi phạm của chúng ta đều sẽ được tịnh hóa. Rồi ạ, cái câu hỏi của mình là câu hỏi gì ạ? Dạ, câu hỏi là giống như là có một hành giả là giống như là đó
thọ nhận giáo huấn từ các vị tổ sư, nhưng mà giống như là hành giả đó mắc một cái chứng bệnh tâm thần phân liệt, nên thành ra là hành giả đó là mất luôn cái niềm tin vào những cái lời dạy của các vị thầy, với lại là hành giả đó cũng giống như là muốn tự kết liễu cuộc đời mình, giống như là nếu như mà hành giả đó mà kết liễu cuộc đời mình thì liệu là vô vi phạm mà có thể là bị đọa lâu hơn, bị đọa hay là gì ạ? Okay. So, for example, a practitioner received a lot of teachings from many teachers, tantric masters, but later he has some kind of mental disorder. Mental disorder. Mental illness. Yeah, the mental disease, like mental disorder, and he lost the faith in the three jewels, lost the faith in the words of the tantric masters. So, what is the outcome? Where is he going? To hell or somewhere? Yes, this is sometimes happened, but you confess through Vajrasattva mantra recitations and so on, and basically you should trust karma, cause and effect, because we don't need suffering. Then this is related to practice. If we are going to practice purely, then this is very much related to the spiritual masters. So that's where then sometimes, of course, sometimes some make some mistakes, but sometimes over grasping mislead. That's why, however, confess and more trust in karma, and then you can follow again. Về mặt cơ bản thì đối với một người như vậy thì chúng ta cần phải tu, người đó cần phải tu sám pháp kim cang tất đọa và vân vân, bất cứ một sám pháp nào, một pháp sám nào. Nhưng mà có một điểm mấu chốt nữa thầy muốn nhắc, đó là người đó cần phải tin sâu vào nhân quả. Thì thực sự là khi mà nói về tu á, chúng ta không nhất định phải phân biệt quá nhiều, chẳng hạn như là tu mật hay là tu hiển. Cái đầu tiên vẫn phải là tin sâu vào nhân quả. Thực sự cái việc mà chúng ta nương tựa vào một bậc đạo sư, đó là do chúng ta muốn có cái việc tu học một cách nghiêm túc. Thì khi mà mình muốn tu học nghiêm túc thì mình cần phải đi theo một bậc thầy, mình cần phải nương tựa vào một bậc thầy. Thì đương nhiên là trong cái cuộc sống chúng ta, do chúng ta vẫn là phàm phu, chúng ta sẽ có những cái lỗi lầm của mình, chúng ta cần phải có những cái lỗi của mình, đó là việc rất là bình thường. Nhưng mà chúng ta phải nắm được cái nguyên nhân tại sao mình lại lầm lạc, tại sao mình lại phạm lỗi. Đó là do ngã chấp, đó là chúng ta dính mắc vào trong cái bản ngã của mình. Như vậy thì bây giờ chúng ta chỉ cần nhận ra được điều đó, chúng ta thực hiện các cái sám pháp chẳng hạn như là kim cang tất đọa vân vân, và rồi chúng ta lại có thể tăng trưởng cái niềm tin trở lại, và chúng ta có thể tiếp tục nương tựa vị thầy của mình. Yeah, sometimes it is very possible. For example, Buddha causing he lost faith in Buddha, so something that happened. But we can confess no virtues, and then we can practice again. So this is important. Thì ngay cả bản thân trong hàng ngũ những đệ tử của Đức Phật cũng có những người mà họ tu một thời gian tự nhiên họ mất cái tính tâm nơi Đức Phật. Nhưng mà cái điểm mấu chốt vẫn là thứ nhất là tu sám pháp, và thứ hai là sẽ dần dần quay trở lại với lại vị thầy của mình, quay trở lại với cấp tu của mình. Thì câu hỏi của chánh nhân lúc nãy mà chánh nhân dịch cho thầy á, là chánh nhân dùng cái từ là mental disorder, tức là tất cả những cái trạng thái về tâm thần, chứ không riêng gì tâm thần phân liệt. Tất cả những cái trạng thái mà tác động vào cái tâm trí của người đó, khiến cho người đó mất đi cái niềm tin, thì chúng ta có thể dùng cái sám pháp, tức là nương tựa vào sám pháp để lấy lại cái niềm tin, đức tin cho mình. Dạ không, ý của con là giống như là người đó vừa mất niềm tin mà kiểu như là người đó cũng muốn tự kết liễu cuộc đời của mình, thì cái kết quả nó sẽ như thế nào? Giống như là họ thực sự đã dồn ép mọi thứ lên họ vậy đó. Ý là vậy anh. And if he has the kind of suicidal thought, what is the outcome? Suicide. Suicide, yeah. Oh, this is a very big misunderstanding. So
I understand sometimes people have some difficulties, obstacles, then they think, oh, suicide is best. But if you suicide, then this is not a good idea, because you know, sometimes you have some problems, but it is sometimes. But if the next life in the Pardo and the lower realms has lots of suffering, so right now you have a precious human life, you purify non-virtues and more supplicate Buddha, and then and you trust in the karma, and you actually, we don't want to suicide. It's, sooner or later we will become impermanent, so don't do that. Thì nếu mà người đó lại có một cái ý niệm tự sát thì thực sự là cái việc tự sát nó không tốt, bởi vì cái cuộc sống này hiện tại của chúng ta nó có thể là khó khăn đối với chúng ta, nó có thể là nó khó chịu đối với chúng ta, nó có thể là đầy thử thách đối với chúng ta, nhưng mà chúng ta đang có một cái thân người rất là hiếm có. Bởi vì một khi mà chúng ta mất đi thân người này rồi thì đời sau và trong trung ấm thì chúng ta sẽ không thể nào tưởng tượng được nó khủng khiếp đến như thế nào. Nó có thể khủng khiếp hơn những cái khó khăn mà chúng ta đang gặp trong đời sống này rất nhiều lần. Do đó trước hết là chúng ta cần phải ý thức được là mình đã có được một thân người hiếm quý, và thứ hai là tin sâu vào nhân quả. Thì thầy có nói rằng là chúng ta không cần phải kết liễu cuộc đời của mình, bởi vì theo lý vô thường thì sớm muộn chúng ta cũng sẽ qua đời mà thôi, chúng ta cũng sẽ chết đi mà thôi. Cho nên là chúng ta đang có cái thân người quý báu này, chúng ta cần phải tận dụng nó để mà tu. Còn câu hỏi nào không ạ? Dạ, cho con hỏi nữa về cái giáo lý Ba Đô á. Ý là giống như là hành giả đó, giống như là họ đã nhận được những cái giáo lý về cái pháp tu tác thức tu qua, và họ vi phạm một cái là trong cái pháp môn đó là không được hút thuốc, nhưng mà họ lại là người hút thuốc, thì cái liệu là giống như là khi họ sắp lìa đời thì họ có thể tống thức của mình về cõi tịnh độ nào hay không ạ? Okay. So in case of four practitioner, one of the commitments, one of the commitments of four practice is that we cannot smoke. We do not smoke, but that practitioner smokes. So at by the time of death, can he practice four at a time? Yeah, best thing is we don't smoke. It's don't use or drink, or what to say, don't smoke. That is excellent. Usually for practice, we don't need grasping, we don't need afflictive emotions, but still we have a little bit. Someone has more strong, someone has less. But similarly, we don't want to use smoke, but someone use smoke, still the practitioners are great practitioner. It can purify them and can practice poor. Tốt hơn hết là chúng ta không nên hút thuốc. Cái việc mà chúng ta không phải là ngẫu nhiên mà trong các pháp phô qua là yêu cầu là không nên hút thuốc đâu. Và cái việc tu trì chánh yếu của chúng ta là xa lìa những cái phiền não và vọng tưởng, cho nên là cái việc hút thuốc nó sẽ không đem lại lợi ích gì cho chúng ta. Còn về một trường hợp gọi là đối đế lắm, tức là hành giả đó là một người hút thuốc, thì hành giả đó cần phải có một vị hành giả thuộc cái cấp của cái căn cơ rất là cao, và vị đó có thể lấy được cái tâm thức của cái người ở trong cái cơ thể đó mà đưa về tịnh độ, thì may ra mới có thể về được tịnh độ. Không có thắc mắc là giống như là hành giả đó là không có thực hành phô qua mà chỉ chủ yếu là thực hành tu mô thôi, nhưng mà giống như là cái huyệt bách hội trên đỉnh đầu đó là giống như là nó giống như là hành giả đó nói là giống như là nó được khai mở vậy đó, nhưng mà trong các giáo lý phô qua thì nói là cái chỗ đó sẽ bị đóng chặt lại, ý là vậy với thầy. He is not a poor practitioner, he is a Tummo practitioner.
Wow. In the case of Tummo practitioner, and he says that practitioner says that his Brahma gate, the crown, is open. But for some poor teaching is that if you smoke, then the gate will be blocked. So how could it be? Sorry, I couldn't hear because there's something interrupt. Can you repeat? In case he is a Tummo practitioner, and he says that his crown is open, his crown door is open. But for teachings, if you smoke, then the door will be blocked. The door will be blocked. So, but he says it is open now. So, is it true? Yeah, actually, smoke block means it cannot block completely, you know, because naturally channels are open, and also, but it destroy, you know, smoke destroy to practice Tummo and poor practice and so on. And best thing is don't take smoke and then practice Tummo. This is wonderful, and then your Tummo practice also increase wonderfully. Thì chúng ta nói đến khói thuốc đó, thì khói thuốc thực ra là sẽ không chặn hoàn toàn cái huyệt bách hội hay là cái cổng phạm thiên ở phía trên, bởi vì cái hệ mạch vốn dĩ là nó rộng mở mà. Nhưng mà khói thuốc sẽ hủy hoại công phu tu hành. Cái đây là cái điểm mấu chốt. Khói thuốc sẽ hủy hoại, nó mang tính chất hủy hoại đi cái công phu tu hành của mình. Và do đó là để giữ được cái công phu của mình thì mình không có nên hút thuốc. Mà nếu như mà mình giữ được cái công phu của mình mà mình còn không hút thuốc nữa thì dần dần cái công phu của mình sẽ tăng tiến rất là nhiều. Cho em hỏi một câu được không ạ? Tức là mình tu tập nhưng mà trong nhà có người thân hút thuốc thì cái khói thuốc đó nó có ảnh hưởng tới cơ thể mình đó. Thì em không biết là như thế thì nó có bị như anh nói là nó bị hủy hoại cái công phu tu tập đó. Thì như thế nào, làm sao để tránh này? He asked that he is not a smoker. He is not a smoker, but there's a family member smokes. So the smoke from that person can damage his practice. Yeah, can practice. Best thing is even for health. Smoke is not good for health because it destroy lungs. In the lung has many channels. It destroy them. But can practice. Then best thing is try to stop that. But give a nice advice. Don't fight. Thì về mặt cơ bản thì cái việc mà trong nhà mà có người hút thuốc á, chúng ta hít khói thuốc mà thụ động á, thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Và về mặt mà phổi của chúng ta thì có rất là nhiều những cái mạch ở trong đó. Thì nếu mà một cái thời gian dài mà chúng ta hút thuốc thụ động á, tức là ngửi cái khói thuốc của người đó, thì chúng ta cũng sẽ bị, cái phổi chúng ta cũng sẽ có vấn đề và cái hệ mạch ở đâu phổi cũng sẽ có vấn đề. Cho nên là chúng ta nên lựa cái lời để chúng ta khuyên cái người trong gia đình của mình không nên hút thuốc nữa. Chúng ta cứ khuyên ngày này qua ngày kia thì dần dần người đó hy vọng là có thể sẽ bỏ thuốc. Nhưng mà ở đây thầy nói là chúng ta nên dùng cái từ hòa nhã hết sức. Chúng ta không có nên giống như là nói những cái điều gắt gỏng hay là khó chịu với người đó. Chúng ta chỉ khuyên người đó bỏ thuốc mà thôi. Ok, em cảm ơn. Yeah, thank you so much. Anh có thể xem giúp em cái. Thank you so much. Alo. Have a wonderful practice time. And come on. Cảm ơn thầy. Thank you. Thank you, Khenpola. Cảm ơn Khenpola. Thank you very much. Thank you. Cảm ơn Chánh Nhân. Anh thứ nhất là còn một trường hợp mà thầy và mọi người ạ.
Thank you so much, you all. We hope to see you next time, Khenpo. Thank you. You too. You all too. Thank you. Thank you. Tất cả. Thank you. Trên năng Khenpo and team. Cảm ơn thầy, cảm ơn tất cả ban tổ chức, cảm ơn tất cả mọi người. Khenpo. Thank you. Thank you, Khenpo.